dự báo giá dầu lên 100 đô la Mỹ một thùng và khủng hoảng kinh tế do lạm phát. Theo báo cáo cập nhật của Ngân hàng Bank of American (BOA), giá dầu nhiều khả năng sẽ cán mốc 100 USD trên thùng ngay đầu mùa đông năm nay do giá khí đốt tăng lên mức kỷ lục khi thời tiết giá lạnh đang tới gần. Viễn cảnh này cùng với sức ép lạm phát tăng cao ở nhiều nền kinh tế lớn có thể kích hoạt một cuộc khủng hoảng kinh tế thế giới kế tiếp sau diễn biến tồi tệ liên quan đến đại dịch Covid. Giới phân tích của BOA nhận định, việc giá khí đốt tăng cao sẽ tạo ra xu hướng dịch chuyển tiêu thụ từ khí đốt sang dầu mỏ, làm tăng nhu cầu tiêu thụ dầu và đẩy giá dầu leo thang. Nhu cầu năng lượng được dự báo tăng mạnh do mùa đông năm nay lạnh hơn thường lệ. Mở cửa dịch vụ hàng không quốc tế cũng là một nhân tố làm tăng nhu cầu tiêu thụ xăng dầu. Kết hợp mọi nhân tố trên đây có thể đẩy giá dầu tăng mạnh, dẫn đến vòng xoáy lạm phát thứ cấp trên toàn cầu. Nói cách khác, phía trước có thể sẽ là một cơn bão mà thế giới phải đối diện, báo cáo của BOA nêu. Trên thị trường quốc tế, giá dầu đang trải qua nhiều tuần tăng giá liên tục. Chốt phiên giao dịch cuối tuần ngày 1 tháng 10, giá dầu Brent tiến 1% lên 79,13 USD trên thùng, hướng đến tuần tăng thứ tư liên tiếp. Giá dầu thô WTI tăng 0,9% lên 75,71 USD trên thùng và ghi nhận tuần tăng thứ 6 liên tiếp. Dầu Brent đã tăng tới 50% kể từ đầu năm nay và leo lên đỉnh 3 năm là 80,75 USD trên thùng vào ngày 28 tháng 9. Tại cuộc họp trực tuyến ngày 4 tháng 10, OPEC Cộng đã quyết định duy trì mức tăng sản lượng dầu thô 400.000 thùng trên ngày đến tháng 11 năm 2021, theo thỏa thuận đạt được trước đó 2 tháng. Quyết định trên được các bộ trưởng OPEC Cộng đưa ra giữa bối cảnh tổ chức này đang chịu áp lực ngày càng gia tăng từ Mỹ và Ấn Độ về việc tăng sản lượng sau khi giá dầu thế giới tăng 50% kể từ đầu năm nay. Giá dầu Brent giao tháng 11 năm 2021 hiện đang được giao dịch ở mức hơn 82 USD trên thùng, tăng so với mức dưới 38 USD trên thùng vào cùng kỳ năm ngoái. Tốc độ tăng giá nhanh nhất tính theo tỷ lệ phần trăm trong 3 thập kỷ qua. Giá dầu leo thang nhanh chóng là đặc điểm của năm đầu tiên đi lên theo chu kỳ, khi hoạt động tiêu thụ phục hồi và tăng trưởng vượt nguồn cung, trong khi các nhà sản xuất vẫn thận trọng trong việc tăng sản lượng do lo ngại về đợt sụt giảm hồi năm ngoái. Người tiêu dùng ở những thị trường mới nổi thường nhạy cảm hơn với giá dầu tăng cao vì thực phẩm và năng lượng chiếm tỷ trọng chi tiêu lớn hơn. Ngân hàng trung ương của một số nước, bao gồm Brazil và Nga, đã buộc phải tăng lãi suất trong những tuần gần đây để chống lại tình trạng lạm phát gia tăng. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, giá dầu cứ tăng thêm 10 đô la Mỹ thì thâm hụt tài khoản vãng lai của nước này lại tăng thêm hơn 4 tỷ đô la Mỹ và khiến Ankara phụ thuộc nhiều hơn vào các quỹ nước ngoài để bù đắp thâm hụt và trả nợ nước ngoài. Ở Nam Phi và Ấn Độ, giá dầu cứ tăng 10 đô la Mỹ cũng khiến tài khoản vãng lai của những nước này thâm hụt thêm 0,5%. Bên cạnh đó, giá nhiên liệu tăng cũng góp phần gây ra tình trạng bất ổn xã hội ở những quốc gia như Brazil và Pakistan, nơi chính phủ đã phải ứng phó bằng cách tăng lương cho nhân viên nhà nước vào đầu năm nay. Lợi suất trái phiếu Eurozone gần mức cao của 3 tháng do giá dầu tăng mạnh. Lợi suất trái phiếu càng cao thì giá trái phiếu càng giảm. Hiện tại lợi suất trái phiếu chính phủ khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu, Eurozone, đã dao động gần mức cao của 3 tháng ở phiên ngày 5 tháng 10 trong bối cảnh giá dầu chạm mức cao của 3 năm, làm dấy lên lo ngại về lạm phát và khả năng các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới thắt chặt chính sách tiền tệ. Lợi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 10 năm của Đức đã tăng nhẹ lên 0,214%, cao hơn 30 điểm cơ bản so với 2 tháng trước đó. Lợi suất các trái phiếu khác trong Eurozone không đổi nhưng vẫn ở mức cao. Trước đó ngày 4 tháng 10, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác, hay còn gọi là OPEC Cộng, thông báo sẽ tuân thủ thỏa thuận hiện nay về việc giữ nguyên sản lượng dầu, khiến giá dầu thô tăng vọt và làm tăng thêm sức ép lạm phát, khiến các nước tiêu thụ nhiều vàng đen lo ngại điều này sẽ làm chệch đà phục hồi kinh tế sau đại dịch. Trái phiếu chính phủ thường được xem là kênh đầu tư an toàn cho các nhà đầu tư trong thời điểm khó khăn, song lạm phát gây quan ngại cho các nhà đầu tư. Chiến lược gia James Jay của ngân hàng Deutsche Bank cho rằng giá năng lượng tăng đột biến đã dẫn đến những lo ngại mới về lạm phát tăng nhanh hơn những dự báo hiện tại. Các thị trường chứng khoán trên toàn thế giới cũng bị ảnh hưởng bởi giá năng lượng tăng và những lo ngại về khả năng vỡ nợ của các nhà phát triển bất động sản Trung Quốc. Tuy nhiên, chuyên gia Ray cho rằng trái phiếu chính phủ sẽ không thể là nơi trú ẩn tuyệt vời nếu hoạt động bán tháo trên thị trường có liên quan đến lạm phát.